không phải cứ chạy quảng cáo là sẽ có khách hàng. Nhiều doanh nghiệp đang đốt tiền quảng cáo mỗi ngày mà không hề biết. Người giỏi quảng cáo không chạy theo cảm tính, họ đọc dữ liệu. Khách hàng đã xem nhưng chưa mua chính là nơi lợi nhuận bắt đầu. Một nội dung đúng có thể giảm nửa chi phí quảng cáo chỉ sau một đêm. Paid advertising, quảng cáo trả phí từ cơ bản đến chuyên sâu. Chủ đề: từ người đốt tiền quảng cáo thành người điều khiển dòng. Tiền quảng cáo. Tại sao có người chạy quảng cáo chỉ bỏ ra 1 triệu nhưng thu về 20 triệu, trong khi có người bỏ ra 20 triệu mà chỉ nhận được vài tin nhắn vô nghĩa? Nhiều người nghĩ nguyên nhân là do may mắn, do vía mạnh, do có bí mật thuật toán, vía nghĩa là tài khoản quảng cáo. Nhưng sự thật không phải vậy. Người thắng trong quảng cáo không phải người biết bấm nút nhiều nhất, mà là người hiểu: 1. Hành vi con người, 2. Cách nền tảng quảng cáo hoạt động, 3. Dữ liệu, 4. Và tâm lý mua hàng. Quảng cáo không phải trò đỏ đen. Quảng cáo là khoa học về sự chú ý của con người. Phần 2. Bản chất của paid advertising. Paid advertising nghĩa là quảng cáo trả phí. Bạn trả tiền cho Facebook, Google, TikTok, YouTube để họ đưa sản phẩm của bạn tới đúng người. Nhưng hãy nhớ điều này: Facebook không bán quảng cáo, TikTok không bán quảng cáo, Google cũng không bán quảng cáo. Thứ họ bán là sự chú ý của con người. Ai giữ được sự chú ý, người đó kiếm được tiền. Sai lầm lớn nhất của người mới. Nhiều người nghĩ chạy quảng cáo là đăng hình lên rồi bơm tiền. Sai hoàn toàn. Quảng cáo hiệu quả cần 3 thứ: đúng người, nhân; đúng nội dung, nhân; đúng thời điểm. Thiếu một yếu tố, tiền sẽ cháy rất nhanh. Phần 3. Tại sao nhiều người đốt tiền? Sai lầm số 1. Không hiểu khách hàng. Khách hàng không mua sản phẩm, họ mua cảm xúc, sự tự tin, sự tiện lợi, giải pháp. Ví dụ, người mua mỹ phẩm không mua kem, họ mua cảm giác đẹp hơn. Sai lầm số 2. Nội dung quảng cáo quá chán. Người dùng hiện nay lướt cực nhanh, mất tập trung cực nhanh. Bạn chỉ có 3 giây đầu tiên. Nếu không thu hút, quảng cáo chết ngay lập tức. Sai lầm số 3. Không đọc dữ liệu. Người mới chạy quảng cáo bằng cảm xúc, người chuyên nghiệp chạy bằng dữ liệu. Ví dụ, CTR, Click-through rate, nghĩa là tỷ lệ người bấm vào quảng cáo. CTR thấp, nội dung chưa hấp dẫn. ROAS, Return on Ad Spend, nghĩa là lợi nhuận trên tiền quảng cáo. Ví dụ, bỏ 1 triệu, thu 5 triệu. ROAS bằng 5/4, tư duy của người kiểm soát dòng tiền quảng cáo. Người chạy quảng cáo giỏi không nghĩ như người bán hàng, họ nghĩ như nhà đầu tư tài chính. Họ luôn hỏi: 1 đồng bỏ ra thu về bao nhiêu? Khách hàng nào có giá trị cao? Nội dung nào tạo lợi nhuận lớn nhất? Họ hiểu sức mạnh của dữ liệu. Ví dụ, Pixel là đoạn mã theo dõi hành vi khách hàng. Pixel giúp biết ai xem sản phẩm, ai thêm giỏ hàng, ai chuẩn bị mua. Retargeting. Retargeting nghĩa là quảng cáo lại cho người đã quan tâm. Đây là lý do bạn vừa xem một đôi giày thì Facebook hiện đôi giày đó khắp nơi. Đó không phải ma thuật, đó là khoa học dữ liệu. Phần 5. Phần 1. Facebook Ads, hiểu đúng bản chất để không đốt tiền mở đầu. Vì sao nhiều người chạy quảng cáo mãi không ra đơn? Tôi muốn bạn tưởng tượng thế này. Ngày xưa, muốn bán hàng, bạn phải thuê mặt bằng, treo biển hiệu, phát tờ rơi, đi tìm khách. Ngày nay, bạn chỉ cần một chiếc điện thoại, một tài khoản Facebook và vài trăm nghìn là có thể tiếp cận hàng chục nghìn người. Nghe rất tuyệt, nhưng vấn đề là nhiều người chạy quảng cáo Facebook giống như ném tiền vào lửa. Chạy 1 triệu, mất 1 triệu, không đơn, không khách, không ai nhắn tin, và họ kết luận
Facebook bot tương tác, quảng cáo khó quá, target sai, ngành này hết cứu rồi. Nhưng sự thật không nằm ở đó. Muốn thắng Facebook Ads, bạn phải hiểu Facebook thật sự đang bán cái gì. 1. Facebook Ads là gì? Facebook Ads là hệ thống quảng cáo của Facebook, Instagram, Messenger. Tất cả nằm chung trong một hệ sinh thái của Meta Platforms. Nói đơn giản, bạn trả tiền để Facebook mang khách hàng đến cho bạn. 2. Facebook kiếm tiền như thế nào? Đây là phần cực kỳ quan trọng. Facebook miễn phí cho người dùng. Bạn lướt Facebook, xem video, đăng ảnh, nhắn tin, không mất tiền. Vậy Facebook sống bằng gì? Doanh nghiệp trả tiền cho Facebook để được xuất hiện trước mắt bạn. Hãy nhớ câu này. Facebook không bán quảng cáo. Facebook bán sự chú ý của con người. Đây là tư duy cực kỳ quan trọng. Ví dụ, một chủ spa muốn bán dịch vụ trị mụn. Họ không cần biển quảng cáo ngoài đường, phát tờ rơi. Họ chỉ cần xuất hiện trước đúng người đang bị mụn. Và Facebook làm được điều đó. 3. Facebook hiểu người dùng đáng sợ như thế nào? Nhiều người nghĩ Facebook chỉ biết tên tuổi thôi. Không, Facebook biết bạn rất sâu. Facebook biết bạn thích gì, bạn ghét gì, bạn đang quan tâm điều gì, bạn có khả năng mua hàng hay không. Thậm chí nó còn đoán được bạn đang yêu ai, sắp cưới chưa, tài chính ra sao, có con chưa, đang muốn giảm cân không. Nghe đáng sợ đúng không? Nhưng đó là sự thật. Facebook thu thập dữ liệu bằng cách nào? Thông qua bạn bấm vào cái gì, bạn xem video bao lâu, bạn dừng lại ở nội dung nào, bạn thường nhắn tin với ai, bạn hay tìm kiếm điều gì. Ví dụ, bạn vừa tìm giày chạy bộ, sau đó Facebook bắt đầu hiển thị quảng cáo giày, video chạy bộ, thực phẩm giảm cân. Tại sao? Vì hệ thống hiểu người này đang có ý định mua. 4. Facebook Ads hoạt động giống như một phiên chợ đấu giá. Đây là phần ít người hiểu. Nhiều người nghĩ ai trả tiền nhiều hơn sẽ thắng. Không hoàn toàn đúng. Facebook giống một phiên đấu giá thông minh. Ví dụ, có 3 shop bán cùng một sản phẩm. Shop A, nội dung dở, hình xấu. Shop B, nội dung bình thường. Shop C, video cuốn hút, nhiều người xem, nhiều người bình luận. Facebook sẽ ưu tiên ai? Shop C. Vì sao? Vì Facebook có mục tiêu giữ người dùng ở lại càng lâu càng tốt. Nếu quảng cáo của bạn hấp dẫn, khiến người ta xem lâu, tương tác nhiều, Facebook sẽ giảm giá quảng cáo cho bạn, phân phối mạnh hơn. Đây là lý do có người chạy quảng cáo rất rẻ, có người chạy cực đắt. Khác biệt nằm ở nội dung. 5. 3 thành phần của Facebook Ads. Đây là nền móng. Nếu không hiểu phần này, bạn sẽ chạy quảng cáo như người bịt mắt. Facebook Ads có 3 tầng. Tầng 1. Campaign, chiến dịch. Campaign nghĩa là chiến dịch. Đây là nơi bạn nói với Facebook tôi muốn điều gì. Ví dụ, tăng tin nhắn, tăng đơn hàng, tăng lượt xem video, tăng người theo dõi Facebook sẽ tối ưu theo mục tiêu đó. Ví dụ cực kỳ dễ hiểu. Nếu bạn chọn tăng xem video, Facebook sẽ tìm người hay xem video, chứ không phải người hay mua hàng. Đây là lỗi người mới rất hay gặp. Muốn bán hàng lại chọn mục tiêu xem video. Kết quả, view nhiều, tim nhiều nhưng không ra tiền. Tầng 2. Adset, nhóm quảng cáo. Adset nghĩa là nhóm quảng cáo. Đây là nơi bạn chọn khách hàng là ai, nam hay nữ, bao nhiêu tuổi, ở đâu, ngân sách bao nhiêu. Ví dụ, bạn bán mỹ phẩm cho phụ nữ, bạn có thể chọn nữ 22 đến 35 tuổi, quan tâm làm đẹp. Đó gọi là target, tức là nhắm đối tượng. Tầng 3. AD, mưu quảng cáo. Đây là phần khách hàng nhìn thấy, bao gồm hình ảnh, video, tiêu đề, nội dung, lời kêu gọi hành động. Ví dụ, giảm 50% hôm nay, nhắn tin để nhận tư vấn, mua ngay. Đây là nơi quyết định khách có dừng lại xem hay không.
6. Sai lầm lớn nhất của người mới. Rất nhiều người nghĩ không ra đơn vì target sai. Nhưng thực tế, 70% thất bại nằm ở nội dung quảng cáo. Hãy nhớ điều này, target chỉ giúp bạn gặp đúng người, nhưng nội dung mới là thứ khiến họ mua. Ví dụ cực kỳ thực tế. Bạn đang bán cà phê, bạn target cực chuẩn, đúng người thích cà phê, đúng độ tuổi, đúng khu vực. Nhưng video của bạn quay xấu, nói nhàm chán, không có cảm xúc, khách vẫn lướt qua. Ngược lại, một video mở đầu cuốn hút, hình ảnh đẹp, kể chuyện hấp dẫn, có thể bán cực mạnh dù target không quá chi tiết. 7. Thời đại mới, Facebook đang giảm vai trò target. Đây là kiến thức rất quan trọng. Ngày xưa, Facebook phụ thuộc nhiều vào target. Ngày nay, Facebook dùng trí tuệ nhân tạo. Trí tuệ nhân tạo nghĩa là hệ thống tự học hành vi người dùng. Nếu nội dung của bạn tốt, Facebook sẽ tự tìm đúng khách hàng. Nói cách khác, ngày trước, đúng người quan trọng nhất. Ngày nay, đúng nội dung quan trọng hơn. 8. Công thức thắng Facebook Ads. Sau nhiều năm làm marketing, tôi có thể tóm gọn thế này. Facebook Ads thành công bằng đúng khách hàng, đúng nội dung, đúng cảm xúc, đúng thời điểm. Trong đó, cảm xúc là vua. Người ta không mua bằng lý trí trước, người ta mua bằng ham muốn, sợ hãi, tò mò, hy vọng, niềm tin chín. Bài học quan trọng nhất: đừng học Facebook Ads như học bấm nút. Sai lầm lớn nhất là chăm kỹ thuật, ám ảnh target, hack thuật toán, mà quên rằng đằng sau màn hình là con người thật. Muốn quảng cáo hiệu quả, hãy hiểu tâm lý con người trước. Tôi muốn bạn nhớ duy nhất một câu: người thắng Facebook Ads không phải người giỏi chạy quảng cáo nhất, mà là người hiểu khách hàng nhất. Khi bạn hiểu khách đau ở đâu, họ sợ điều gì, họ mong muốn điều gì, bạn viết nội dung sẽ trúng. Và khi nội dung trúng, Facebook sẽ trở thành cỗ máy bán hàng cho bạn. Tóm tắt, Facebook Ads là gì? Là hệ thống quảng cáo của Facebook, Instagram, Messenger. Facebook bán gì? Bán sự chú ý của con người. 3 thành phần: campaign bằng mục tiêu, ad set bằng chọn khách hàng, ad bằng nội dung quảng cáo. Sai lầm lớn nhất: nghĩ thất bại do target. Sự thật, 70% nằm ở nội dung quảng cáo. Quy luật quan trọng: nội dung càng hấp dẫn thì quảng cáo càng rẻ thì càng nhiều đơn. Muốn thắng, học tâm lý khách hàng trước khi học kỹ thuật chạy ads. Phần 2. Google Ads. Google không tạo ra nhu cầu, Google bắt lấy nhu cầu đã tồn tại. Hôm nay, chúng ta sẽ đi vào một trong những công cụ quyền lực nhất của marketing hiện đại, Google Ads, quảng cáo Google. Nếu Facebook giống như một người bán hàng đi phát tờ rơi ngoài phố, thì Google giống như người đứng ngay trước cửa hàng của khách lúc họ đang nói: tôi muốn mua thứ này ngay bây giờ. Đó là lý do Google Ads cực kỳ mạnh. 1. Google Ads là gì? Google Ads là hệ thống quảng cáo của Google. Bạn trả tiền cho Google để quảng cáo của mình xuất hiện trước khách hàng. Quảng cáo có thể xuất hiện ở nhiều nơi. 1. Google Search, trang tìm kiếm Google. Khi khách gõ từ khóa mua laptop gaming, spa chị mụn Hà Nội, khóa học tiếng Anh, thì quảng cáo sẽ hiện lên đầu trang. Đây là nơi mạnh nhất vì khách hàng đã có nhu cầu sẵn. 2. Gmail, hộp thư Gmail. Quảng cáo xuất hiện trong email. Ví dụ, bạn mở Gmail thấy quảng cáo vé máy bay, quảng cáo khóa học, quảng cáo phần mềm. Đó là Google Ads. 3. Website đối tác. Google có hàng triệu website đối tác. Quảng cáo sẽ đuổi theo khách hàng. Ví dụ, bạn vừa xem giày chạy bộ, sau đó lên đọc báo, tự nhiên thấy quảng cáo đôi giày đó xuất hiện. Đó gọi là remarketing, tiếp thị bám đuổi khách hàng. 4. YouTube. Quảng cáo video. Hiện trước video, hiện giữa video, hiện cạnh video. Tất cả đều thuộc Google Ads.
2. Khác biệt sống còn giữa Facebook và Google. Đây là phần cực kỳ quan trọng. Nhiều người chạy quảng cáo thất bại vì không hiểu điều này. Facebook tạo nhu cầu. Người dùng lên Facebook để giải trí, xem ảnh, xem drama, xem bạn bè. Họ chưa chắc muốn mua hàng. Nghĩa là bạn phải làm khách hàng chú ý, thích thú, phát sinh nhu cầu. Ví dụ, bạn đang lướt Facebook, thấy quảng cáo, đôi giày này giúp chạy nhẹ hơn 30%. Lúc đầu bạn chưa định mua, nhưng quảng cáo kích thích mong muốn, đó là tạo nhu cầu. Google bắt nhu cầu. Google khác hoàn toàn, người dùng chủ động đi tìm. Ví dụ, họ gõ giày chạy bộ tốt nhất, mua iPhone trả góp, spa trị nám uy tín. Khoảnh khắc đó, nhu cầu mua đã rất cao. Google không cần thuyết phục quá nhiều, Google chỉ cần xuất hiện đúng lúc. Một câu cực kỳ quan trọng trong marketing. Facebook bán cảm xúc, Google bán ý định mua hàng. 3. Keyword, từ khóa là gì? Keyword nghĩa là từ khóa người dùng tìm kiếm. Đây là trái tim của Google Ads. Ví dụ, khách gõ khóa học marketing, máy lọc nước tốt, camera an ninh giá rẻ. Đó gọi là keyword. Vì sao keyword quan trọng? Keyword tiết lộ khách hàng đang nghĩ gì. Ví dụ, keyword marketing là gì? Suy ra người này đang tìm hiểu, chưa chắc mua. Keyword khóa học marketing online tốt nhất. Suy ra người này đã gần mua. Keyword đăng ký khóa học marketing Hà Nội. Suy ra tỷ lệ mua rất cao. Trong marketing có một chân lý. Ai hiểu keyword, người đó hiểu tâm lý khách hàng. 4. Google Ads hoạt động như một cuộc đấu giá. Rất nhiều người nghĩ ai trả tiền cao hơn sẽ thắng. Sai. Google không chỉ quan tâm tiền. Google quan tâm 3 yếu tố. Yếu tố 1. Giá thầu. Giá thầu là số tiền bạn sẵn sàng trả trong một lượt bấm. Ví dụ, bạn nói với Google, tôi sẵn sàng trả 5.000 đồng trong một click. Đó là giá thầu. Yếu tố 2. Chất lượng quảng cáo. Google đánh giá quảng cáo có hấp dẫn không? Có đúng nhu cầu khách không? Khách có muốn bấm không? Nếu quảng cáo quá tệ, Google sẽ hạn chế hiển thị. Yếu tố 3. Trải nghiệm người dùng. Google cực kỳ ghét website chậm, spam, nội dung rác, trang khó đọc. Nếu khách bấm vào mà khó chịu, Google sẽ đánh giá thấp quảng cáo. Đây là tư duy cực kỳ quan trọng. Google kiếm tiền nhờ người dùng, nên Google luôn ưu tiên trải nghiệm khách hàng trước. 5. CTR, tỷ lệ nhấp. CTR là viết tắt của Click-through rate, nghĩa là tỷ lệ người nhìn thấy quảng cáo rồi bấm vào. Ví dụ, 100 người thấy quảng cáo, 10 người bấm thì CTR bằng 10%. CTR cao nghĩa là gì? Nghĩa là quảng cáo hấp dẫn, đúng nhu cầu, tiêu đề tốt, đánh trúng tâm lý khách hàng. CTR thấp nghĩa là gì? Có thể tiêu đề dở, sai khách hàng, hình ảnh yếu, thông điệp không hấp dẫn. Một bí mật của dân chạy ads giỏi. Họ không chỉ bán sản phẩm, họ bán cú click đầu tiên. 6. CPC, chi phí mỗi lượt bấm. CPC là viết tắt của Cost per click, nghĩa là chi phí cho mỗi lượt nhấp chuột. Ví dụ, bạn chi 1 triệu đồng, nhận 500 lượt click, thì CPC bằng 1 triệu chia 500 bằng 2.000. CPC bằng 2.000 đồng trên click. CPC cao hay thấp có quan trọng không? Có, nhưng chưa đủ. Vì điều quan trọng hơn là click đó có tạo ra tiền không? Nhiều người mắc sai lầm lớn. Họ chỉ cố làm CPC rẻ. Nhưng click rẻ, khách không mua suy ra vẫn lỗ. Marketing giỏi không phải mua click rẻ nhất, mà là mua khách hàng có lợi nhuận cao nhất. 7. ROAS,
lợi nhuận trên chi phí quảng cáo. ROAS là viết tắt của Return on Ad Spend, nghĩa là doanh thu thu về trên tiền quảng cáo bỏ ra. Ví dụ, bỏ 1 triệu tiền quảng cáo, thu về 5 triệu doanh thu, thì ROAS bằng 5 triệu chia 1 triệu bằng 5. ROAS bằng 5, nghĩa là bỏ 1 đồng quảng cáo, thu về 5 đồng doanh thu. Đây là chỉ số sống còn. Nhiều người nhìn like, comment, view, nhưng doanh nghiệp thật sự nhìn ROAS. Vì cuối cùng, marketing phải tạo ra tiền. 8. Tư duy Google Ads của người giỏi. Người mới thường nghĩ làm sao để chạy quảng cáo. Người giỏi nghĩ khách hàng đang tìm gì, tâm lý họ là gì, họ sợ điều gì khiến họ bấm. Google Ads thực chất là gì? Không phải cuộc chơi công nghệ, mà là cuộc chơi tâm lý khách hàng. 9. Công thức vàng khi chạy Google Ads. Đúng người, đúng thời điểm, đúng nhu cầu, đúng thông điệp, bằng ra tiền. Tổng kết bài học hôm nay, Google Ads là công cụ bắt nhu cầu khách hàng, bán hàng cực mạnh dựa trên ý định tìm kiếm. Những khái niệm quan trọng: keyword bằng từ khóa khách tìm, CTR bằng tỷ lệ nhấp quảng cáo, CPC bằng chi phí mỗi lượt click, ROAS bằng doanh thu thu về trên tiền quảng cáo. Điều quan trọng nhất cần nhớ, người thắng trong Google Ads không phải người chi nhiều tiền nhất, mà là người hiểu khách hàng nhất. Phần 3. TikTok Ads. TikTok không bán quảng cáo, TikTok bán sự nghiện xem. Chúng ta tiếp tục bước vào một thế giới hoàn toàn khác với Google và Facebook. Một thế giới nơi tốc độ nhanh hơn, cảm xúc mạnh hơn, sự chú ý ngắn hơn và tâm lý con người bị kích thích liên tục. Đó là TikTok Ads, quảng cáo TikTok. 1. TikTok Ads là gì? TikTok Ads nghĩa là quảng cáo trên nền tảng TikTok. Doanh nghiệp trả tiền để video của mình xuất hiện trước người dùng. Ví dụ, bạn đang lướt TikTok, đột nhiên xuất hiện quảng cáo mỹ phẩm, quảng cáo khóa học, quảng cáo đồ ăn, quảng cáo app điện thoại. Đó chính là TikTok Ads. Nhưng có một điều cực kỳ quan trọng, TikTok không thật sự bán quảng cáo, TikTok bán dopamine. 2. Dopamine là gì? Dopamine là một chất hóa học trong não. Nó tạo cảm giác thích thú, phấn khích, kích thích, muốn tiếp tục. Khi bạn lướt TikTok, não liên tục nhận dopamine. Video này chưa hết, video khác lại tới. Não bắt đầu muốn xem tiếp, muốn vuốt tiếp, muốn ở lại thêm. Đó là lý do tôi chỉ định xem 5 phút nhưng 2 tiếng đã trôi qua. TikTok cực kỳ nguy hiểm ở điểm này. Nó hiểu tâm lý nghiện của con người. Và toàn bộ thuật toán TikTok được xây dựng để giữ bạn ở lại càng lâu càng tốt. 3. TikTok khác Facebook ở đâu? Đây là phần rất quan trọng. Facebook, người dùng đọc. Người dùng đọc status, đọc bình luận, đọc nội dung. Cho nên Facebook thiên về thông tin, chữ viết, lập luận. TikTok, người dùng cảm nhận. TikTok không đi qua lý trí trước. TikTok đánh thẳng vào cảm xúc, thị giác, âm thanh, phản xạ. Đây là khác biệt cực lớn. Facebook khiến người ta suy nghĩ, TikTok khiến người ta phản ứng. Vì vậy, video TikTok phải nhanh, mạnh, kích thích, cuốn ngay lập tức. Nếu chậm, người xem sẽ vuốt ngay. 3 giây đầu tiên quyết định sống còn. Trong TikTok, bạn không có 1 phút để gây ấn tượng. Bạn chỉ có 3 giây đầu tiên. Nếu 3 giây đầu thất bại, video gần như chết. TikTok sẽ không phân phối nữa. Vậy 3 giây đầu cần gì? Phải có ít nhất một trong 3 yếu tố. 1. Gây sốc. Ví dụ, tôi mất 500 triệu vì sai lầm này. Đừng chạy quảng cáo nếu chưa biết điều này. Não người cực kỳ nhạy với nguy hiểm và bất ngờ. 2. Gây tò mò. Ví dụ, có một lý do khiến 90% shop online thất bại. Người xem sẽ nghĩ, lý do gì? Và họ tiếp tục xem.
3. Đưa ra vấn đề. Ví dụ, da bạn mãi không hết mụn vì lỗi này. Bạn đang tập gym sai cách. Con người luôn chú ý đến vấn đề liên quan đến bản thân. Một câu cực kỳ quan trọng trong TikTok marketing. Người xem không mua sản phẩm trước, họ mua sự chú ý trước. 5. TikTok ưu tiên điều gì? Nhiều người nghĩ video đẹp là thắng. Sai. TikTok không ưu tiên video đẹp nhất. TikTok ưu tiên video khiến người ta ở lại lâu nhất. TikTok quan tâm 4 thứ cực kỳ quan trọng. 1. Giữ chân người xem. TikTok đo người xem ở lại bao lâu. Có xem tiếp không? Có bỏ giữa chừng không? Nếu người xem ở lại lâu, TikTok hiểu rằng video hấp dẫn. Đây là tư duy cực kỳ quan trọng. TikTok không hỏi video này đẹp không? TikTok hỏi video này có gây nghiện không? 2. Tỷ lệ xem hết video. TikTok rất thích video, xem tới cuối, xem lại nhiều lần. Ví dụ, video 20 giây. Nếu đa số người xem coi hết, TikTok sẽ đẩy mạnh video đó. Vì sao? Vì TikTok nghĩ video này giữ người dùng rất tốt. Một bí mật lớn của TikTok. Nhiều video triệu view. Quay rất đơn giản, ánh sáng bình thường, không chuyên nghiệp, nhưng cực kỳ cuốn. 3. Bình luận. Bình luận là dấu hiệu cảm xúc. Nếu video khiến người xem tranh cãi, đồng cảm, tò mò, muốn nói điều gì đó, TikTok sẽ đánh giá cao. Vì sao? Bởi vì cảm xúc tạo ra tương tác, mà tương tác giữ người dùng ở lại nền tảng. 4. Chia sẻ. Đây là tín hiệu cực mạnh. Khi người dùng chia sẻ video, TikTok hiểu rằng video này có giá trị xã hội. Người ta thường chia sẻ khi video quá đúng, quá hài, quá sốc, quá hữu ích, quá cảm xúc. Một quy luật rất thật trong TikTok. Nội dung càng khiến người ta cảm xúc mạnh, càng dễ viral. Viral là gì? Viral nghĩa là lan truyền cực nhanh. Ví dụ, một video từ vài trăm view lên vài triệu view, đó là viral. Nhưng điều quan trọng là TikTok không viral ngẫu nhiên, nó viral vì đánh đúng tâm lý con người. Sai lầm lớn nhất khi chạy TikTok Ads. Rất nhiều doanh nghiệp nghĩ cứ quay video đẹp là được. Sai. TikTok không phải TVC truyền hình. Người xem TikTok thích cảm giác thật, gần gũi, tự nhiên, đời thường. Quá bóng bẩy đôi khi lại mất niềm tin. TikTok thắng bằng cảm xúc thật, không phải hoàn hảo giả tạo. Công thức TikTok Ads hiệu quả. Hook, mũi tên, giữ mũi tên, kích thích mũi tên, kêu gọi. Hook, câu móc. Hook nghĩa là đoạn mở đầu kéo sự chú ý. Ví dụ, đừng mua iPhone nếu chưa biết điều này. Đây là lỗi khiến bạn mãi không giảm cân. Giữ người xem bằng nhịp nhanh, chuyển cảnh liên tục, âm thanh, câu chuyện. Kích thích cảm xúc. Làm người xem bất ngờ, tò mò, thích thú, sợ hãi, hy vọng. Kêu gọi hành động. Ví dụ, comment để nhận tài liệu, bấm link để xem thêm, follow để học tiếp. Tư duy quan trọng nhất trong TikTok Ads. Nhiều người hỏi, làm sao để bán hàng trên TikTok? Sai câu hỏi. Câu hỏi đúng là, làm sao khiến người ta dừng vuốt? Vì trên TikTok, sự chú ý là tiền tệ. Ai giữ được sự chú ý, người đó thắng. Tổng kết, TikTok Ads là quảng cáo trên TikTok, nền tảng dựa trên dopamine, cuộc chiến giành sự chú ý. Điều TikTok quan tâm nhất, giữ chân người xem, tỷ lệ xem hết, bình luận, chia sẻ. Điều quyết định thành bại, 3 giây đầu tiên. Nếu 3 giây đầu không cuốn, mọi thứ phía sau gần như vô nghĩa. Câu quan trọng nhất cần nhớ, trên TikTok, người thắng không phải người làm video đẹp nhất, mà là người khiến người xem không thể dừng xem. Phần 4. YouTube Ads.
YouTube không chỉ là nơi xem video, YouTube là nơi con người đi tìm câu trả lời. Hôm nay chúng ta sẽ học về YouTube Ads, quảng cáo trên YouTube. Đây là một nền tảng cực kỳ đặc biệt vì khác với TikTok hay Facebook, người dùng lên YouTube không chỉ để giải trí, họ lên để học, nghiên cứu, tìm giải pháp, tìm câu trả lời cho vấn đề của mình. Và đó là lý do chất lượng khách hàng trên YouTube rất cao. 1. YouTube Ads là gì? YouTube Ads nghĩa là quảng cáo video trên YouTube. Ví dụ, khi bạn mở YouTube, video chưa kịp chạy, một quảng cáo xuất hiện, đó là YouTube Ads. Quảng cáo có thể hiện trước video, hiện giữa video, hiện bên cạnh video. Tất cả đều thuộc hệ thống quảng cáo của Google. 2. Điểm mạnh lớn nhất của YouTube. Đây là điều cực kỳ quan trọng. YouTube là máy tìm kiếm bằng video. Google là tìm bằng chữ, YouTube là tìm bằng video. Điều này tạo ra khác biệt cực lớn. Người lên YouTube thường có nhu cầu thật, có vấn đề thật, muốn học thật. Cho nên tỷ lệ chuyển đổi rất cao. Một câu cực kỳ quan trọng. TikTok bán cảm xúc nhanh, YouTube xây niềm tin dài hạn. 3. Vì sao khách hàng YouTube chất lượng hơn? Bởi vì thời gian xem dài hơn. Trên TikTok, vài giây quyết định tất cả. Trên YouTube, người xem sẵn sàng ngồi 10 phút, 20 phút, thậm chí 1 tiếng. Điều này cực kỳ giá trị vì thời gian tạo niềm tin. Người xem càng dành nhiều thời gian cho bạn, họ càng tin bạn, hiểu bạn, nhớ bạn. Marketing hiện đại có một quy luật, ai giữ được sự chú ý lâu hơn, người đó thắng. 4. 5 giây đầu tiên quyết định sống còn. YouTube có một điều rất khắc nghiệt. Người xem có thể bấm bỏ qua quảng cáo. Cho nên, nếu 5 giây đầu không hấp dẫn, quảng cáo gần như thất bại. Đây là lúc cần hook. Hook nghĩa là cái móc kéo sự chú ý. Hook giống như câu mở đầu, cú kéo tâm lý, tín hiệu khiến người xem dừng lại. Ví dụ hook mạnh. Ví dụ 1. Nếu bạn chạy quảng cáo mãi không có lời, người đang gặp vấn đề sẽ chú ý ngay. Ví dụ 2. Đây là lý do 80% shop online chết sau 6 tháng. Con số cộng nguy hiểm cộng tò mò suy ra cực kỳ hút người xem. Ví dụ 3. Đừng mở quán cà phê nếu chưa biết điều này. Não con người rất nhạy với mất tiền, sai lầm, nguy hiểm. Một bí mật cực lớn trong YouTube Ads. Người xem không ghét quảng cáo, họ chỉ ghét quảng cáo nhàm chán. 5. Sai lầm lớn nhất của doanh nghiệp. Rất nhiều doanh nghiệp làm YouTube Ads giống TVC truyền hình. TVC là gì? TVC viết tắt của Television Commercial, nghĩa là video quảng cáo truyền hình. TVC thường bóng bẩy, hoàn hảo, diễn viên đẹp, quay công phu. Nhưng lên YouTube chưa chắc hiệu quả. Vì sao? Bởi vì người dùng YouTube thích thật, gần gũi, tự nhiên, có giá trị. Người xem YouTube không muốn bị bán hàng. Họ muốn được giúp đỡ, được giải quyết vấn đề, được học điều gì đó. Đây là tư duy cực kỳ quan trọng. Quảng cáo hiệu quả nhất thường không giống quảng cáo. 6. Insight, vũ khí tối thượng. Insight nghĩa là sự thật ngầm hiểu bên trong khách hàng. Không phải điều khách hàng nói ra, mà là điều họ thật sự nghĩ và cảm nhận. Ví dụ về insight. Người mua mỹ phẩm không chỉ muốn đẹp, họ thật sự muốn tự tin hơn, được yêu thích hơn, bớt tự ti hơn. Người học marketing không chỉ muốn kiến thức, họ muốn kiếm tiền, được công nhận, có tương lai tốt hơn. Người làm YouTube Ads giỏi không chỉ hiểu sản phẩm, họ hiểu nỗi đau và khát khao của khách hàng. 7. Công thức YouTube Ads hiệu quả. Hook đến giá trị, đến niềm tin, đến hành động. Hook, câu móc, giữ người xem ở lại 5 giây đầu. Giá trị cho người xem. Kiến thức, giải pháp, mẹo hữu ích. Niềm tin,
Khi người xem cảm thấy người này hiểu vấn đề của mình, người này có chuyên môn, suy ra niềm tin hình thành. Hành động, lúc này mới đăng ký, mua hàng, để lại thông tin. Điều cực kỳ quan trọng. Nhiều người cố bán hàng quá sớm, nhưng marketing giỏi là xây niềm tin trước, bán hàng sau. 8. YouTube không phải cuộc chơi của người nóng vội. TikTok có thể viral rất nhanh, nhưng YouTube mạnh ở tích lũy lâu dài. Một video YouTube tốt có thể mang khách hàng suốt nhiều năm. Đây là sức mạnh khủng khiếp của YouTube. Video hôm nay đăng, 6 tháng sau vẫn có người xem, 2 năm sau vẫn tạo khách hàng. Cho nên, YouTube giống xây tài sản, không chỉ chạy quảng cáo ngắn hạn. Tổng kết bài học hôm nay. YouTube Ads là quảng cáo video trên YouTube, nền tảng tìm kiếm bằng video, nơi khách hàng có chất lượng rất cao. Điều quyết định thành công, 5 giây đầu tiên. Nếu không giữ được người xem, quảng cáo gần như thất bại. Những yếu tố quan trọng nhất: hook bằng câu móc kéo sự chú ý, insight bằng sự thật ngầm hiểu trong tâm lý khách hàng, giá trị bằng giúp khách hàng giải quyết vấn đề. Người thắng trên YouTube không phải người quảng cáo nhiều nhất, mà là người tạo được niềm tin mạnh nhất. Phần 5. Retargeting. Khách hàng không mua vì thấy bạn một lần, khách hàng mua vì họ thấy bạn đủ nhiều để tin. Chúng ta tiếp tục với một trong những vũ khí lợi hại nhất của marketing hiện đại, retargeting, quảng cáo bám đuổi khách hàng. Đây là kỹ thuật đã giúp hàng ngàn doanh nghiệp tăng doanh số, giảm chi phí quảng cáo và biến người xem thành người mua. 1. Retargeting là gì? Chúng ta tách nghĩa ra để dễ hiểu. Re nghĩa là lại, targeting nghĩa là nhắm mục tiêu. Cho nên, retargeting nghĩa là quảng cáo lại cho người đã từng tương tác với bạn. Ví dụ, khách hàng đã xem sản phẩm, đã vào website, đã nhắn tin, đã bỏ sản phẩm vào giỏ hàng nhưng chưa mua. Sau đó, họ tiếp tục thấy quảng cáo của bạn. Đó chính là retargeting. 2. Vì sao retargeting cực kỳ mạnh? Bởi vì con người hiếm khi mua ngay lần đầu. Đây là sự thật cực kỳ quan trọng trong marketing. Hầu hết khách hàng cần thời gian để suy nghĩ, so sánh, kiểm tra, cân nhắc, tạo niềm tin. Một khách hàng thường trải qua 4 giai đoạn. Người lạ đến, người quen đến, người tin đến, người mua. Đây là quy luật vàng của marketing. Không ai đưa tiền cho người hoàn toàn xa lạ ngay lập tức. Con người mua khi họ thấy quen, thấy an toàn, thấy tin tưởng. Và retargeting làm đúng một việc, biến người lạ thành người quen. 3. Hiệu ứng tâm lý cực mạnh phía sau retargeting. Có một nguyên lý tâm lý học rất nổi tiếng. Con người thích những gì họ nhìn thấy nhiều lần. Ví dụ rất đời thường, một bài hát, lần đầu nghe thấy bình thường, nghe 10 lần bắt đầu quen, nghe 30 lần tự nhiên thích. Quảng cáo cũng vậy, khách hàng càng thấy thương hiệu nhiều lần, não càng cảm thấy quen thuộc, an toàn, đáng tin. Marketing hiện đại không chỉ bán sản phẩm, marketing đang xây sự quen thuộc trong não khách hàng. 4. Ví dụ retargeting ngoài đời thực. Bạn lên mạng xem một đôi giày. Bạn chỉ xem thôi, chưa mua. Nhưng sau đó, Facebook hiện lại đôi giày đó, TikTok hiện lại, YouTube hiện lại, thậm chí đọc báo cũng thấy. Bạn bắt đầu nghĩ, ủa, sao nó biết mình thích? Đó chính là retargeting. Điều thú vị là gì? Lúc đầu bạn chưa định mua, nhưng càng thấy nhiều, bạn càng nhớ sản phẩm, suy nghĩ về nó, bắt đầu muốn sở hữu. Đây là cách retargeting tác động vào tâm lý, không ép mua mà nhắc nhớ liên tục. 5. Retargeting đặc biệt mạnh ở đâu? Retargeting mạnh nhất với những người đã quan tâm, đã có nhu cầu, đã từng tương tác. Đây là điều cực kỳ quan trọng. Người lạ hoàn toàn rất khó bán, nhưng người đã xem sản phẩm, nhắn tin, xem video, vào website thì khả năng mua cao hơn rất nhiều.
Trong marketing có một quy luật: bán cho người đã quan tâm dễ hơn bán cho người hoàn toàn xa lạ. 6. Sai lầm lớn của nhiều doanh nghiệp. Nhiều người chỉ chăm tìm khách mới, nhưng lại bỏ quên khách cũ và khách đã từng quan tâm. Đây là sai lầm cực lớn, vì tiền nằm ở phần theo đuổi sau đó. Rất nhiều khách hàng mua ở lần thấy thứ 3, lần thấy thứ 5, thậm chí lần thứ 10. Marketing không phải thấy là mua, marketing là thấy nhiều lần mới mua. 7. Retargeting hiệu quả cần điều gì? Không phải cứ bám đuổi là thắng. Nếu làm sai, khách hàng sẽ thấy phiền, khó chịu, bị làm phiền quá mức. Retargeting tốt cần đúng thời điểm. Ví dụ, khách vừa xem sản phẩm, 2 ngày sau nhắc lại là hợp lý. Không phải 10 giây sau hiện liên tục khắp nơi. Đúng nội dung. Nếu khách đã xem giày chạy bộ, hãy hiện review, feedback, ưu đãi, video trải nghiệm. Đúng cảm xúc. Retargeting giỏi không chỉ nhắc nhớ, mà còn tăng niềm tin. 8. Một bí mật cực lớn trong marketing. Người mua không phải người thấy quảng cáo đầu tiên, mà thường là người được chăm sóc tốt nhất sau khi đã quan tâm. Đây là lý do retargeting cực kỳ lợi hại. Nó đánh vào trí nhớ, sự quen thuộc, niềm tin, cảm xúc. Tổng kết, retargeting là quảng cáo lại cho người đã từng tương tác. Retargeting mạnh vì con người hiếm khi mua ngay, cần thời gian tin tưởng, cần thấy nhiều lần. Quy luật marketing quan trọng: người lạ, người quen, người tin, người mua. Điều retargeting làm tốt nhất: biến sự chú ý thành sự quen thuộc và biến sự quen thuộc thành doanh thu. Câu quan trọng nhất cần nhớ: trong marketing, tiền không nằm ở lần gặp đầu tiên, mà nằm ở những lần khách hàng quay lại nhìn thấy bạn. Phần 6. Pixel. Người chạy quảng cáo không có dữ liệu, giống như phi công bay trong sương mù. Chúng ta tiếp tục một khái niệm cực kỳ quan trọng trong digital marketing: pixel. Đây là thứ đứng phía sau gần như mọi chiến dịch quảng cáo hiệu quả hiện nay. Rất nhiều người chạy quảng cáo thất bại không phải vì sản phẩm tệ, mà vì họ không có dữ liệu. 1. Pixel là gì? Pixel là đoạn mã theo dõi hành vi khách hàng. Nghe hơi kỹ thuật, nhưng tôi sẽ giải thích cực kỳ dễ hiểu. Hãy tưởng tượng bạn có một cửa hàng ngoài đời. Trong cửa hàng có camera theo dõi. Camera biết ai bước vào, đứng xem gì, ở lại bao lâu, cầm sản phẩm nào, có mua hay không. Pixel cũng giống như vậy, chỉ khác là nó hoạt động trên website. Pixel âm thầm quan sát hành vi khách hàng. Khi khách truy cập website, Pixel sẽ ghi nhận họ xem gì, bấm gì, thích gì, quan tâm điều gì. 2. Pixel theo dõi những gì? Pixel có thể theo dõi rất nhiều hành vi. Ví dụ, ai vào website Pixel biết, có người truy cập, đến từ đâu, từ quảng cáo nào, xem sản phẩm gì. Ví dụ, khách xem giày chạy bộ, mỹ phẩm, khóa học marketing. Pixel ghi nhận tất cả. Ở lại bao lâu? Nếu khách ở lại vài giây rồi thoát, có thể chưa quan tâm. Nếu khách xem rất lâu, khả năng quan tâm cao hơn. Có mua hàng không? Đây là phần cực kỳ quan trọng. Pixel biết ai chỉ xem, ai thêm giỏ hàng, ai thanh toán, ai mua thật. Đây chính là vàng trong marketing hiện đại, vì dữ liệu giúp quảng cáo thông minh hơn. 3. Tại sao Pixel quan trọng đến vậy? Không có Pixel, quảng cáo như bị mù. Bạn không biết ai là khách tốt, quảng cáo nào hiệu quả, ai có khả năng mua. Bạn đang làm marketing kiểu đoán mò, rất nguy hiểm. Nhưng khi có Pixel, hệ thống bắt đầu học hành vi khách hàng.